Xin chào mọi người, chào mừng quay trở lại với Sinh Tồn Review. Hôm nay chúng ta sẽ theo chân một người đàn ông một mình tiến sâu vào rừng nhiệt đới hoang dã. Điều đáng kinh ngạc là anh ấy sẽ tự tay biến nơi hoang vu này thành một căn cứ sinh tồn hoàn chỉnh. Anh ta độc hành bước vào rừng nhiệt đới, con đường dưới chân bị cỏ dại nuốt chửng. Ánh sáng từ bầu trời trên đầu từng chút một rọi xuống qua các khe lá. Càng đi sâu vào bên trong, xung quanh càng trở nên yên tĩnh, chỉ có tiếng bước chân dẫm lên đất và đá vụn vang lên, nhắc nhở rằng hành trình này mới chỉ bắt đầu. Trước khi chính thức bắt tay vào công việc, anh ta trước tiên đến bên dòng suối, để dòng nước suối mát lạnh rửa trôi đi cái nóng suốt chặng đường, cũng tiện thể xác nhận rằng nơi này có nguồn nước sạch đủ dùng. Dòng nước trong vắt chảy ào ào bên những viên đá rêu xanh. Dòng suối như thế này, có nghĩa là nơi đây có thể trở thành điểm dừng chân. Ngay cả những con cua nhỏ chậm rãi di chuyển bên khe đá, đều khiến cho thung lũng này trở nên sống động và bình yên. Sau khi dọn dẹp đơn giản, anh ta trèo lên bờ, bắt đầu thực sự xem xét mảnh đất trống bị cỏ dại và tường đá bao quanh. Việc đầu tiên không phải là xây dựng, mà là dọn sạch hiện trường. Anh ta rút dao rửa ra, nhanh chóng chặt đứt những dây leo và cây cối rậm rạp, để từng chút một xác định ranh giới cho ngôi nhà tương lai. Dọn sạch khỏi sự phát triển hoang dã, những cành cây bị chặt bỏ được chất sang một bên, bãi đất trống cuối cùng cũng hiện ra hình dáng ban đầu. Sau đó, anh ta nhóm một đống lửa, dùng khói dày để xua tan độ ẩm và côn trùng, cũng khiến cho khu rừng tĩnh lặng này lần đầu tiên có hơi thở của sự sống. Sau khi dọn dẹp mặt đất, anh ta chuyển sự chú ý sang cái ao đá bên cạnh. Những thực vật thủy sinh nổi, những dây leo rủ xuống, cùng với bùn tích tụ trên vách đá, tất cả đều được anh ta dọn dẹp từng cái một. Cái gậy tre dài thọc vào giữa nước, để gạt bỏ những cỏ dại vô hình, cũng trả lại mặt nước đục ngầu cho thung lũng. Anh ta lại múc một vốc nước sạch và vẩy lên vách đá. Màu bùn từ từ biến mất, cấu trúc cũ bắt đầu hiện ra những đường nét gọn gàng. Đống lửa bên cạnh vẫn tiếp tục cháy, tiếng lách tách vang lên, như thể đang giữ nhiệt cho công việc dài đằng đẵng này. Khi cái ao nước gần như đã trở lại trong sạch, anh ta nhảy trở lại nước, thực hiện vòng dọn dẹp cuối cùng. Sau khi bận rộn, anh ta múc nước mát rửa mặt, như thể đang cho mình một khoảnh khắc tạm dừng. Nắm dại bên suối, quả đỏ trên cành, dòng suối trong suốt dưới đá, tất cả đều âm thầm nhắc nhở anh ta, nơi đây không phải là trống rỗng, mà là bãi đất trống được dọn sạch từ dòng sông, cũng cuối cùng đã có hình dáng có thể bắt đầu công việc. Tiếp theo, việc xây dựng thực sự bắt đầu. Anh ta vác về lô tre dài đầu tiên từ thượng nguồn, đặt chúng gọn gàng bên cạnh tường đá, là khung sườn cơ bản nhất cho toàn bộ chỗ ở. Sau khi tạm thời vượt qua dòng suối, anh ta lại trở về, vận chuyển thêm nhiều tre từng chuyến một, vật liệu càng chất đống càng nhiều. Bờ sông vốn dĩ trống trải, cũng dần dần có trật tự của công trường. Nhìn xuống cái ao đá này, tròn trịa và yên tĩnh, như thể tự nhiên đã giữ cho anh ta một khoảng sân. Anh ta chọn ra cây tre dài nhất, đầu tiên dựng lên cột trụ đầu tiên. Cây tre dần dần bị ép xuống đất và khe đá, chỉ khi đứng vững, thì khung nhà phía sau mới có chỗ dựa. Khi ngẩng đầu lên, đầu tre đã vươn tới tán cây và mây. Phát thảo của tổ ấm bắt đầu vươn lên từ khoảnh khắc này. Để làm cho cột trụ vững chắc hơn, anh ta lại dùng dây thừng buộc chặt đáy và viên đá nặng lại với nhau. Rất nhanh, hai cột tre thẳng đứng bên bờ đá, như một khung cửa, cũng như tuyên ngôn ban đầu của nơi trú ẩn này. Mặt đất không đủ mềm mại, anh ta dùng gậy gỗ và cây tre nhọn để khoan lỗ nhiều lần, chuẩn bị nền tảng cho nhiều cột trụ hơn. Từng cột tre được dựng lên, anh ta lại dùng chân đạp chặt đất xung quanh. Toàn bộ khung bắt đầu có nhịp điệu. Khi số lượng cột đủ, anh ta liền cúi người xuống, dùng đinh cố định các thanh ngang ở tầng dưới. Sau đó, dùng đá và đinh gỗ gia cố từng chân đế. Sau đó, các thanh tre ngang được lắp đặt lần lượt, tiếng búa vang vọng đều đặn trong thung lũng. Sau khi khung đã hình thành, anh ta bước vào dòng suối, kiểm tra lại lực và độ cao của nền tảng từ bên ngoài, xác nhận không có sai sót. Anh ta tiếp tục bổ sung các điểm hỗ trợ bên hông, để toàn bộ nền tảng vững chắc hơn, cũng giống như một sân thượng thực thụ hơn. Trong cảnh cận, mỗi chiếc đinh đều rơi chính xác vào khớp tre. Chi tiết quyết định xem ngôi nhà này có thể chịu đựng được mưa gió hay không. Giữa những công việc, những bông hoa nở bên suối và tiếng nước chảy róc rách, biến những nỗi vất vả lặp đi lặp lại này trở nên không còn nhàm chán. Để làm cho các kết nối chắc chắn hơn, anh ta lại dùng dây thép buộc chặt các điểm giao nhau. Ngay sau đó, những cây tre dùng để lát nền được nâng lên từng cây một trên nền, được trải ra một cách gọn gàng và ngay ngắn. Sau đó được cố định từng cái một. Mặt sàn tre treo lơ lửng bên bờ suối này, cuối cùng cũng có thể chịu được trọng lượng của con người. Anh ta đi lại trên đó, dùng bước chân của mình để kiểm tra lần cuối. Những đầu tre thừa được cưa bằng tay cắt phẳng, mép sân thượng bắt đầu trở nên sạch sẽ và gọn gàng. Sau khi nền móng được xây dựng, anh ta rời đi một lúc, lại kéo về những khúc gỗ nặng hơn và những tấm tre rộng từ trong rừng. Những mảnh tre phẳng hơn này được trải lên nền, khiến cho cấu trúc thô ráp ban đầu dần dần có được cảm giác thoải mái của chỗ ở. Đứng trên nền mới xây nhìn về phía dòng suối, sự mệt mỏi trên khuôn mặt anh ta cuối cùng cũng hòa lẫn một chút thỏa mãn. Sau khi hoàn thành công việc trên tay, anh ta thuận tay bắt được vài con cua đỏ béo ngậy trong suối, như thể thung lũng đang ban tặng phần thưởng thêm cho người lao động. Khi anh ta mang theo thành quả rời xa, ánh nắng đang chiếu sáng đầy thung lũng, ngay cả mặt nước cũng trở nên đặc biệt sáng bóng. Sau đó, anh ta tiếp tục dọc theo dòng suối tìm kiếm thêm thức ăn, kiên nhẫn mò mẫm giữa các khe đá và nước nông. Mỗi khi tìm thấy một con, anh ta liền nhanh chóng bắt lấy, rồi khéo léo dùng dây leo buộc lại với nhau. Khi trở về chòi tre, một chuỗi cua suối tươi sống đã treo trước nhà. Bữa tối hôm nay cũng đã có kế hoạch. Anh ta ngồi bên cạnh nền tảng chẻ tre, đốt lửa bếp, để ngọn lửa lại bùng lên. Sau đó, anh ta cầm cái nồi đen đi xuống thác nước để lấy đầy nước suối. Nước trong vắt nhanh chóng đầy đáy nồi. Nồi được mang trở lại bên bếp. Khi nước sôi lên, những con cua tươi sống lần lượt được thả vào. Trong khi nồi từ từ sôi sục, anh ta không dừng lại, mà tiếp tục sửa chữa khung chòi, kéo chặt dây thừng, lửa bao quanh đáy nồi. Bên kia, anh ta lại bắt đầu chế tác những mảnh tre mới, tiếp tục bổ sung chi tiết cho chỗ ở. Các tấm tre được điều chỉnh và cố định nhiều lần. Sân thượng cũng trở nên hoàn thiện hơn trong khoảng thời gian này. Cho đến khi việc gia cố cuối cùng hoàn tất, anh ta mới cuối cùng trở lại bên lửa, mở nắp nồi. Khi hơi nước tỏa ra, những con cua suối trong nồi đã chuyển sang màu đỏ tươi. Anh ta bê cả nồi thức ăn lên sàn nhà và ngồi xuống.
từ từ thưởng thức bữa ăn khó khăn lắm mới có được giữa tiếng suối và gió. Nếu bạn thấy hành trình này thú vị thì hãy dành một giây nhấn like và đăng ký kênh Sinh Tồn Review để ủng hộ mình nhé. Điều bất ngờ nhất vẫn còn ở phía sau, cùng xem anh ấy sẽ hoàn thành nơi trú ẩn này như thế nào. Khi vừa ăn được một nửa, anh ta lại nhìn về cảnh núi trước mặt, như đang xác nhận rằng sự bình yên ngắn ngủi này thực sự thuộc về mình. Ngay cả những cú đập cuối cùng cũng trở nên không còn vội vã, mà giống như đang đánh dấu một dấu chấm cho ngày hôm nay. Trong những ngày tiếp theo, việc xây dựng không dừng lại, anh ta tiếp tục chỉnh sửa đỉnh cột, cắt ra các rãnh để cho các thanh ngang có thể giữ chặt một cách vững vàng. Sau khi khung xà được lắp lên, sau đó dùng dây sắt quấn chặt lại nhiều lần, toàn bộ khung trên dần trở nên rõ ràng. Để xác nhận khả năng chịu tải, anh ta thậm chí còn treo người trực tiếp lên xà, dùng trọng lượng cơ thể để kiểm tra cấu trúc có đủ độ tin cậy không. Sau đó là công việc chi tiết hơn và tốn thời gian hơn. Anh ta cắt ra nhiều ống tre ngắn, điều chỉnh kích thước và đánh dấu, rồi từng móng một được đưa lên khung để hoàn thiện các nút và kết nối. Số lượng tre được xếp gọn ngày càng nhiều. Khung tam giác của mái nhà cuối cùng cũng đã đứng lên giữa rừng. Đứng ở vị trí cao, anh ta cố định khung chính của mái nhà vào chân để ở dưới, sau đó dùng đinh dài để khóa chặt xà chính. Đến đây, ngôi nhà tre này được xây trên dòng suối, đã từ nền tảng phát triển thành khung của một ngôi nhà thực sự. Sau đó, anh ta bắt đầu lắp đặt sàn và hỗ trợ mái, để không gian bên trong trở nên hoàn chỉnh hơn. Cột tre hỗ trợ đứng ở giữa, đỡ mái nhà thành hình tam giác ổn định. Âm thanh của những cú đập làm cho cấu trúc trở nên vững chắc. Anh ta thay đổi góc độ và tiếp tục đóng đinh, tập trung đến mức gần như bỏ qua mọi thứ xung quanh. Sau đó, anh ta cắt ra nhiều thanh tre dài và mảnh hơn, như đàn một bộ xương, sắp xếp chúng dày đặc trên mái nhà. Ở mép lại thêm một thanh tre dài. Cuối cùng, cắt gọn phần thừa, mái hiên đã có được một đường viền gọn gàng. Sau khi hoàn thành lưới mái nhà, anh ta đi xuống nền để chuẩn bị lớp phủ thực sự chống mưa. Những chiếc lá rộng lớn mang về từ rừng, được trải trên mặt cỏ và sắp xếp từng cái một. Anh ta gấp lá cọ lên thanh tre, rồi dùng những sợi tre mảnh để đan chéo, đan từng mảnh lá thành những tấm mái gọn gàng và chắc chắn. Mép, đầu nhọn, nút, tất cả đều được anh ta siết chặt và khóa lại nhiều lần, chỉ để làm cho mỗi tấm lá bền hơn. Một tấm được làm xong thì được để sang một bên, cho đến khi trên bãi cỏ xuất hiện một hàng dài thành quả lao động. Khi những tấm cuối cùng cũng được xử lý xong, anh ta vác những tấm lá nặng nề trở lại ngôi nhà bên dòng suối. Sau khi lội qua chỗ nước nông, những tấm lá này được dỡ gọn gàng vào trong nhà, chờ đợi để trở thành lớp da thực sự của mái nhà. Tấm panel đầu tiên được trải lên mái dốc, rồi từ phía dưới buộc từng chút một vào nóc nhà và các thanh tre. Dây thừng được siết chặt và buộc lại, tấm lợp khít chặt. Một bên mái nhà bắt đầu dần dần bịt kín. Sau đó, anh ta tiếp tục di chuyển qua lại trên cao, phủ thêm nhiều tấm lá theo thứ tự lên trên. Nhìn lên từ trong nhà, ánh sáng xuyên qua từng lớp lá rơi xuống. Toàn bộ mái nhà cuối cùng cũng có độ dày đủ để che gió và mưa. Khi cả hai bên đều được phủ kín, ngôi nhà tre này lần đầu tiên hiện ra hình dáng thực sự có thể trú ngụ. Anh ta ngồi trên nóc nhà một lúc ngắn, nhìn xung quanh khu rừng, cảm giác thành tựu từ không có gì đến có được, trong khoảnh khắc này đặc biệt rõ ràng. Sau đó, anh ta trở lại bên trong ngôi nhà, bắt đầu xử lý những chi tiết cuối cùng. Mặt tre trên nền được quét sạch, các điểm buộc của trần nhà và lan can cũng được điều chỉnh lại từng chỗ. Cái chốt gỗ được đóng chặt vào lỗ, lan can dần dần được cố định, ranh giới của ngôi nhà cũng vì thế mà rõ ràng hơn. Nhìn từ xa, ngôi nhà tre hoàn thành lặng lẽ treo trên dòng suối, đã hòa vào thung lũng thành một thể. Nhưng công việc của anh ta vẫn chưa kết thúc ở đó. Anh ta tiếp tục cắt tre, bỏ đốt, dựng cột, lắp dầm, bổ sung thêm nhiều cấu trúc hỗ trợ bên trong ngôi nhà. Mỗi thanh dầm đều được khớp vào rãnh, đều phải trải qua việc điều chỉnh và đóng lại nhiều lần, cho đến khi khít khao. Tiếp theo là việc cắt gần nền móng, dự trữ trước tấm tường, cùng với nhiều phần gia cố ẩn dưới bề mặt hơn nữa. Anh ta ngẩng đầu nhìn về phía mái nhà chưa hoàn toàn bịt kín, bầu trời bắt đầu trở nên u ám. Anh ta đội mũ rộng vành. Trước khi gió bão đến, anh ta nhanh chóng xử lý những thanh tre trong tay. Rất nhanh, mưa đã rơi xuống. Những giọt mưa rơi xuống mặt suối, gõ vào đá, cũng gõ vào bên ngoài ngôi nhà tre vừa mới hình thành. Nhưng anh ta không dừng lại. Ngược lại, anh ta tiếp tục gia cố hàng rào và sàn nhà trong tiếng mưa. Mái nhà tranh giữ được cơn mưa lớn, khói trắng từ trong nhà từ từ bốc lên. Khoảnh khắc này, sự che chở và ấm áp trở nên cụ thể. Những thanh trang trí cuối cùng đã được đóng lại, chiếc đinh sắt cuối cùng cũng đã được đóng sâu vào thân tre. Sau cơn mưa, anh ta quét sạch sàn nhà, ngồi bên cạnh nhà lau mồ hôi trên trán, cả người cuối cùng cũng hoàn toàn thư giãn. Tiếp theo, công việc hoàn thiện bên trong nhà vẫn đang tiếp tục. Những thanh tre nhỏ được sắp xếp lại và đóng chặt, khói từ đống lửa trong trại hòa cùng tiếng suối, biến nơi ở này thành một chỗ có người sinh sống. Những thanh tre được chuyển về đã được phân loại và xếp gọn. Những thanh tre màu sáng cũng đã được cố định vào cột, để bên trong gọn gàng hơn. Sau đó, anh ta bắt đầu chính thức xây tường. Những ống tre đã được cắt được ghép vào tường, sau đó dùng búa gỗ gõ nhẹ cho chắc chắn. Khung sườn ban đầu trong suốt dần dần hình thành những bức tường hoàn chỉnh. Nhìn qua những khe tre, tay anh ta không ngừng lại. Dây thừng, đinh gỗ và xà ngang đều được cố định lại. Sau khi hoàn thành việc gia cố trước khi lập mái, hình dáng của toàn bộ ngôi nhà tre đã rõ ràng và ổn định. Tiếp theo là việc làm sàn nhà tinh xảo hơn. Những ống tre thô được cắt ra một cách vất vả, cắt thành những đoạn ngắn có kích thước đồng nhất. Sau đó, từng cái được đóng vào làm chân đế viền trên giá đỡ. Sau khi lắp đặt xà ngang gia cố hoàn tất, anh ta bắt đầu lắp đặt những tấm tre mới cho sàn. Những chiếc đinh gỗ lần lượt được đóng vào các khớp tre. Mặt đất trong ngôi nhà này cuối cùng cũng đã trở nên bằng phẳng và chắc chắn. Nhìn từ góc độ trên cao, trật tự bên trong ngôi nhà bằng tre đã ngày càng hoàn chỉnh. Khi giường tre được trải xong, anh ta ngồi lên thử xem độ chịu lực. Anh ta lại mang ba lô vào trong nhà. Điều này có nghĩa là nơi đây không còn chỉ là công trường, mà thực sự là một chỗ ở có thể đặt hành lý. Những thanh tre mới được cắt, khoét rãnh và lắp ráp, dần dần biến thành cấu trúc hàng rào hình bậc thang. Bộ hàng rào bằng tre này được nâng lên, được lắp đặt bên hông ngôi nhà, kết hợp với những thanh tre được chèn vào, mặt đất và các cạnh đều trông gọn gàng hơn. Trong khung cảnh xa, toàn bộ ngôi nhà bằng tre đã vững vàng đứng giữa rừng núi và dòng suối.
như thể được thiên nhiên lặng lẽ che chở. Tiếp theo, anh ta lắp đặt cho ngôi nhà nhỏ một cánh cửa tre có thể mở và đóng tự do. Kéo cánh cửa trượt mới lắp từ bên trong ngôi nhà. Cánh cửa trượt mở ra và khép lại một cách trơn tru. Ngôi nhà cuối cùng cũng đã có một lối ra vào đúng nghĩa. Sau đó, anh ta lại bắt đầu xử lý khung cửa sổ và sân thượng. Những cây tre dài được lắp tại vị trí cửa sổ. Các thanh ngang và lan can được điều chỉnh và đóng chặt từng chút một. Hình dáng của cửa sổ cũng từ từ hiện ra. Đứng trong nhà nhìn ra ngoài, qua những thanh cửa sổ mới lắp, dòng suối và rừng cây như một bức tranh được đóng khung. Cuối cùng, anh ta dùng chổi tự chế để dọn dẹp sân thượng, quét sạch tất cả mùn gỗ và lá vụn. Khi máy bay quay từ xa, căn nhà nhỏ ẩn mình trong rừng sâu trông thật yên tĩnh, như thể nó đã từng mọc ở đây từ lâu. Nhưng mép sân thượng vẫn thiếu một lan can. Anh ta đặt những cây tre dài ở phía ngoài sân thượng, sử dụng đinh dài, mỏng chéo và các khớp nối giống nhau, từ từ ghép lại thành một hàng rào hoàn chỉnh. Mỗi góc đều được đóng chặt và cưa phẳng nhiều lần, cho đến khi các đường nét trở nên gọn gàng, kết nối chặt chẽ. Khi anh ta đứng dậy kiểm tra và đi xuống sân thượng, nơi này đã an toàn như một căn nhà nhỏ thực sự trong núi. Sau đó, anh ta lại dựng một cái thang tre bên cạnh ngôi nhà. Đầu tiên, cố định hai cây tre dài, sau đó chuyển đá để giữ cho chân thang vững chắc, rồi cắt ra một rãnh, lắp đặt thanh ngang. Sau khi từng chiếc đinh được đóng xuống, hình dạng của cái thang cuối cùng cũng hoàn chỉnh. Có ngôi nhà và cái thang, các tiện nghi sinh hoạt cũng cần phải theo kịp. Anh ta ngồi bên đống lửa gọt nhọn những cây tre, dựng lên một giá đỡ đơn giản để đun nước. Ấm đèn đầy nước suối được treo lên trên lửa, khói trắng nhanh chóng bốc lên từ miệng ấm. Bữa sáng hôm sau cũng được chuẩn bị bên đống lửa này. Anh ta đổ dầu vào chảo, đập lần lượt 3 quả trứng vào. Dầu nóng lập tức phát ra tiếng xèo xèo lớn. Trứng được lật lại từ từ cho chín, rồi cho vào đĩa ăn đơn giản, mang về sân thượng cùng với trà. Ngồi trên hành lang mới dựng, anh ta ăn cơm và trứng chiên một cách yên tĩnh. Anh ta tiện tay rót cho mình một cốc trà nóng. Khoảnh khắc này, tất cả những tiếng đập, cắt, vận chuyển và buộc chặt dường như đều có được sự đền đáp mềm mại nhất. Sau bữa ăn, anh ta cầm bát đi rửa bên suối, rồi lại trở về trong nhà. Ba lô được xách vào trong phòng. Một tấm thảm có hoa văn hình học cũng được trải phẳng cẩn thận. Căn nhà tre này, từ đây không chỉ có thể che gió chắn mưa, mà còn có được sự ấm áp của nghỉ ngơi và cư trú. Vào lúc chiều tối, anh ta ngồi bên sân thượng, giơ cao cốc tre, lặng lẽ nhìn dòng suối và làn khói mỏng bay lên giữa rừng. Không có tiếng người, chỉ có gió và thỉnh thoảng tiếng côn trùng kêu. Cùng anh ta tận hưởng sự bình yên mà chính tay mình tạo ra. Sau đó, anh ta lại đứng dậy, nhìn xuống dòng suối dưới chân, như thể một lần nữa xác nhận nơi này đã thuộc về chính mình của ngày hôm nay. Trước khi đi ngủ, anh ta đi xuống nước rửa mặt, hãy để dòng suối mát lạnh cuốn đi những mệt mỏi còn lại của một ngày. Sau đó đi qua làn khói, bước lên thang tre trở về trong nhà, tiện tay đóng cánh cửa tre lại. Bên ngoài cửa, dòng suối vẫn tiếp tục giao vào đá và chảy mạnh. Bên trong cửa, một ngôi nhà tre mọc lên từ bãi đất trống, cuối cùng đã yên tĩnh chào đón đêm thuộc về nó.